Xin chào, mình là Yên và ngày hôm nay thì Yên xin được chia sẻ cái cách mà Yên dọn dẹp tủ áo quần của mình. Thường thì Yên sẽ thực hiện theo 5 bước. Nghe thì có vẻ rất là phức tạp nhưng mà thực tế thì nó rất là đơn giản và dễ để giúp chúng ta loại bỏ những thứ không cần thiết trong tủ áo quần cũng như trong cuộc sống của mình. Những cái tip này đã giúp cho cái không gian sống của Yên trở nên sạch sẽ hơn và giúp duy trì cái cảm giác tươi mới cũng như là tối giản hóa cái không gian sống của mình. Bạn có thể làm điều này 2 lần trong 1 năm, một là vào mùa ấm, 2 là vào mùa lạnh và có thể là khi nào mình có tâm trạng thì mình làm. Ví dụ như sáng nay thì Yên đặt mục tiêu cho mình là dọn dẹp cái tủ quần áo của mình trong vòng sáng nay. Cái việc mà đặt mục tiêu cụ thể với lại cái địa điểm, thời gian cụ thể sẽ giúp cho mình có năng lực, có động lực để mà làm cái việc đó hơn. Bước 2 là mình lấy mọi thứ ra khỏi tủ quần áo của bạn. Mọi thứ mà bạn đang muốn dọn dẹp từ tủ quần áo của mình. Cá nhân Yên á, thì mình thích đặt trên giường của mình hơn là sàn nhà, nhưng mà bạn có thể chọn bất cứ nơi nào mà bạn cảm thấy thoải mái. Đây là kiểu giống như chị Marie Kondo, là khi bạn tập hợp mọi thứ từ một phân loại, đặt tất cả lại với nhau, và khi bạn thấy một đống quần áo trên giường của bạn thì nó giúp bạn nhận ra là có bao nhiêu thứ mà bạn sở hữu. Nếu bạn lấy hết đống quần áo ra, nó làm cho bạn có trách nhiệm là phải dọn dẹp nó và cho bạn thêm cái động lực để sau đó đơn giản hóa đống đồ đó thành những thứ mà bạn yêu thích, những thứ mà bạn cần, những thứ làm tăng giá trị cho cái cuộc sống của bạn. Mọi người đều có những quan điểm khác nhau, nhưng một mẹo thực sự giúp cho Yên là sắp xếp mọi thứ thành một đống có và không. Rất nhiều người sẽ đề nghị có thêm một đống maybe, giữ nó trong vòng vài tháng nè, xem bạn có sử dụng nó không và sau đó quyết định liệu bạn có giữ nó không. Đối với bản thân mình á, thì mình thấy rằng nó thực sự hoạt động tốt nhất khi chị đưa ra quyết định trong thời điểm đó. Yêu hay là không yêu, cần hay là không cần, có giá trị hay là không có giá trị. Mình cảm thấy rằng cách đó là cách hiệu quả nhất để dọn dẹp, để bạn không phải dọn dẹp cùng một khu vực hơn 2 lần. Mình cảm thấy rất nhiều lần maybe mà mình giữ thực sự chỉ là không. Đương nhiên mỗi người đều khác nhau và nếu bạn cần một đống maybe thì tạo thêm một đống maybe. Nhưng mà đối với mình á, thì mình thấy nó rất là hiệu quả chỉ khi cần có và không. Và cách đó đơn giản hơn rất là nhiều. Nếu mà bạn đang gặp khó khăn trong cái việc, cố gắng quyết định có nên giữ cái áo quần đó hay không, thì chắc chắn có một vài câu hỏi mà bạn có thể tự hỏi mình trong cái quy tắc mà bạn, tuân theo để đơn giản hóa quá trình quyết định. Ví dụ rằng, đó là một món quần áo mà bạn đã không mặc trong một cái thời gian, nhưng mà bạn thực sự thích vẻ bề ngoài của nó. Và nếu mà bạn đang suy nghĩ xem có nên giữ nó hay là không, thì bạn có thể áp dụng cái quy tắc 60 ngày hoặc là 90 ngày. Nếu mà bạn đã không sử dụng nó trong 60 ngày qua và sẽ không sử dụng nó trong 60 ngày tiếp theo, thì bạn thả cho nó bay. Có nhiều cái quần áo á, bạn giữ nó vì có nhiều tình cảm và kỷ niệm với nó. Nếu vậy thì đương nhiên là bạn có thể giữ nó rồi. Nhưng mà điều quan trọng ở đây á, là hãy nhớ rằng đôi khi chúng ta giữ mọi thứ vì có một sự ràng buộc về mặt cảm xúc với nó. Và nếu bạn muốn giảm đi cái cảm xúc của mình với những đồ vật thì bạn có thể cân nhắc cho nó đi. Nhưng mà trước khi á, bạn để cho nó đi á, thì hãy chắc chắn là dành cho nó một chút thời gian để mà bày tỏ lòng biết ơn của bạn với nó. Một cái câu hỏi khác á, mà bạn có thể tự hỏi mình là nếu mà tôi đang mua sắm ngay bây giờ thì tôi liệu có mua cái này không? Nếu câu trả lời là không á, và nó cũng không phục vụ mục đích gì thì hãy để cho nó đi. Có rất là nhiều phương pháp trên mạng
bạn có thể làm theo. Thường á, thì Yên sẽ luôn luôn quyết định là đồ nào nên treo và đồ nào nên xếp lại. Yên á, thì thường treo các áo ấm, áo lab coat, áo tay dài, khăn tắm và đồ ngủ. Và thường á, thì sẽ gấp các loại quần nè, áo sơ mi nè, áo quần lót và tất vớ. Yên xin cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi hết video và chúc mọi người có một ngày thật là an yên.